Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình voice VLAN trên các dòng suite MyPool. Trong thực tế thì có rất nhiều mô hình mạng các bạn cần cấu hình các dịch vụ cho IP phone. Trường hợp IP phone của các bạn cắm vào một cổng riêng biệt thì các bạn chỉ cần cấu hình cổng đó access vào VLAN dành cho voice như các bạn cấu hình cho máy tính là được. Đây là trường hợp đơn giản nhất rồi. Các bạn chỉ cần bật voice VLAN trên cổng tương ứng và cấu hình QoS cho voice nếu cần ưu tiên lưu lượng voice là được. Còn nếu không thì các bạn cứ access cổng vào VLAN thôi. Trường hợp khác thì chúng ta sẽ cắm máy tính và IP phone trên cùng một cổng như mô hình bên trái. Các IP phone thì đều có hai cổng mạng RJ45. Một cổng sẽ cắm lên switch, còn một cổng thì sẽ cắm vào máy tính để sử dụng chung một đường mạng. Chúng ta thường sử dụng cách này để giảm chi phí triển khai khi mà một nhân viên sử dụng cả máy tính và điện thoại IP phone cùng một vị trí. Bình thường thì các bạn sẽ phải kéo 2 dây cho máy tính và điện thoại. Còn theo cách này thì chúng ta chỉ cần kéo một dây từ switch cắm vào IP phone thôi. Sau đó thì dùng một dây nhảy ngắn tầm 1 đến 2 mét để kết nối từ điện thoại vào máy tính. Đối với trường hợp này thì chúng ta sẽ phải cấu hình voice VLAN để cả hai thiết bị có thể kết nối mạng trên các VLAN khác nhau. Mình sẽ sử dụng một suite MyPool S3330 để demo. Trên suite MyPool này mình đã cấu hình sẵn hai VLAN 10 và 11. VLAN 10 thì dành cho máy tính, còn VLAN 11 thì dành cho điện thoại IP. DHCP server thì mình cũng đã cấu hình trên suite này cho cả hai VLAN để cấp IP cho thiết bị rồi. Bây giờ mình sẽ cấu hình cổng G0/1 sao cho khi mình kết nối điện thoại vào máy tính kết nối theo mô hình này thì điện thoại sẽ nhận IP thuộc VLAN 11, còn máy tính sẽ nhận IP thuộc VLAN 10. Trước tiên thì các bạn sẽ phải hiểu cách mà suite phân biệt đâu là IP phone, đâu là PC khi mà các bạn cắm cả hai thiết bị trên cùng một cổng. Tất cả các suite đều dựa vào địa chỉ MAC để phân loại thiết bị mà trên suite sẽ gọi là OUI. Như các bạn đã biết thì địa chỉ MAC sẽ có 48 bit. Nó có nhiều cách ký hiệu khác nhau. Có thể là dấu chấm, dấu 2 chấm hoặc là dấu trừ tùy từng thiết bị. Trên suite MyPool thì nó sẽ là định dạng phía trên này. Trong địa chỉ MAC thì 24 bit đầu tiên sẽ định nghĩa cho một tổ chức hay là một hãng cụ thể, nghĩa là các thiết bị cùng một loại sẽ có 6 ký tự đầu tiên giống nhau, chỉ khác nhau 6 ký tự cuối. Ví dụ các thiết bị IP phone dòng 7942 của Cisco thì 6 phần đầu này đều giống nhau là 1CA2.07, còn phần đuôi nó sẽ khác nhau giữa từng thiết bị. Khi đó các suite không chỉ MyPool sẽ dựa vào 6 ký tự đầu của địa chỉ MAC này để phân biệt đâu là IP phone. Mình sẽ show các profile này trên suite. Các bạn có thể thấy mặc định MyPool đã định nghĩa 5 profile cho 5 hãng IP phone là Cisco, H3C, Pingtel, Polycom và Bacom, với các địa chỉ MAC tương ứng ở đây. Subnet MAC của các địa chỉ MAC này sẽ có 6 ký tự đầu tiên là F, nghĩa là suite sẽ chỉ check 6 ký tự đầu tiên trong địa chỉ MAC. Nếu giống với địa chỉ MAC nào thì nó sẽ phân loại thiết bị vào loại đó. Ví dụ các bạn có một thiết bị có địa chỉ MAC với 6 ký tự đầu là 0003.6B thì suite sẽ tự động hiểu đó là IP phone của Cisco. Và nếu trên suite có cấu hình voice VLAN thì nó sẽ tự động cấu hình thiết bị đó vào voice VLAN tương ứng và thực thi các chính sách QoS dành cho voice. Còn lại tất cả các thiết bị không có 6 ký tự đầu của địa chỉ MAC giống với danh sách này thì suite sẽ cấu hình thiết bị này vào các VLAN data như bình thường. Tuy nhiên thì mặc định suite MyPool chỉ có 5 profile với các MAC này, nên nếu các bạn có các IP phone có địa chỉ MAC khác thì các bạn sẽ cần phải định nghĩa các profile mới. Mỗi dòng IP phone thì các bạn chỉ cần định nghĩa một profile thôi. Ví dụ mình đang có một IP phone Cisco 7942 đang cắm cổng G0/1. Mình sẽ show MAC của cổng này. Đây là MAC của IP phone. Bây giờ mình sẽ tạo một profile cho cả dòng 7942 này. Trong mode Global, các bạn tạo profile bằng lệnh Voice VLAN OUI MAC. Sau đó nhập địa chỉ MAC vào. Trên suite sẽ sử dụng cả mask nữa nên các bạn chỉ cần copy địa chỉ MAC của một IP phone nào cũng được.
Max thì các bạn nhập 6 ký tự đầu là F, còn lại là không. Sau đó thì đặt tên cho profile này. Bây giờ mình sẽ show lại voice VLAN. Các bạn có thể thấy một profile nữa cho 7942 ở đây. Và địa chỉ MAC phần sau được chuyển hết thành 0. Do MAC mình đang nhập 6 ký tự đầu là F, nên nó sẽ chỉ check 6 ký tự đầu trong địa chỉ MAC thôi. Khi đó thì tất cả các IP phone thuộc dòng Cisco 7942 cắm vào thì switch sẽ hiểu nó thuộc voice VLAN. Nếu có nhiều loại IP phone khác nhau trong cùng một mạng thì các bạn chỉ cần lấy địa chỉ MAC của một cái đại diện cho mỗi loại, rồi cấu hình thêm profile mới thôi là được. Tiếp theo các bạn sẽ cấu hình QoS cho voice VLAN để ưu tiên lưu lượng mạng cho voice khi có tắc nghẽn. Mặc định thì COS sẽ là 0 và cao nhất là 7. Mình sẽ cấu hình COS của VLAN voice là VLAN 11 lên 7 để ưu tiên cho lưu lượng này. Cuối cùng là cấu hình cổng kết nối xuống IP phone. Cổng nối xuống là cổng G0/1. Trong trường hợp có nhiều cổng thì các bạn cũng cấu hình tương tự bằng interface range thôi. Trên suite MyPool thì các cổng này sẽ không phải cổng access mà sẽ là các cổng hybrid để cho phép ăn tác 2 VLAN. Các bạn cấu hình cổng sang mode hybrid và cấu hình cổng này ăn tác Việt 2 VLAN 10 và 11. Sau đó cấu hình switch port hybrid PVID sang VLAN 10 cho PC. Cuối cùng là bật voice VLAN. Và chuyển voice VLAN sang mode auto. Ok, bây giờ mình sẽ cắm IP phone vào cổng G0/1 và cắm máy tính của mình vào IP phone. Máy tính của mình đã nhận được IP thuộc VLAN 10. Các bạn có thể show MAC address interface G0/1O để kiểm tra. IP phone với MAC là 1CAA.07 được access vào VLAN 11 đúng như profile mà mình đã cấu hình. Còn PC của mình không thuộc nhóm nào trong các profile nên sẽ được access vào VLAN 10. Ok, cấu hình voice VLAN nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Nếu các bạn có yêu cầu hướng dẫn cấu hình tính năng nào, hãy để lại comment nhé. CNTT Shop sẽ làm video trong thời gian sớm nhất có thể. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNTT Shop một like, share cũng như là subscribe để nhận thêm những video mới nhất từ CNTT Shop bạn nhé.